người, mình là Phương Anh đây. Đã hơi lâu một chút kể từ vlog đầu tiên của mình phải không nào? Thì ngày hôm nay mình sẽ đem đến một câu chuyện cho mọi người về cách xử lý của vlog đầu tiên. Thì vlog đầu tiên là khi mà phụ huynh của mình đang rất là bất lực để làm sao có thể hiểu được con của mình, bởi vì bạn ấy quá ngỗ ngược, phải không ạ? Thì ngày hôm nay mình sẽ đưa đến một vài giải pháp mà mình đúc kết được qua những kinh nghiệm mà mình đã từng trực tiếp giảng dạy, cũng như là những quyển sách mà mình đã được học, được đọc, và từ những thầy cô giáo của mình đã dạy mình môn tâm lý nữa. Thì mình đã từng nói với chị ấy rằng chị ơi, bây giờ chị phải lắng nghe con mình trước đã. Mình sẽ không ép con vào một khuôn khổ gì cả. Ví dụ như là chúng ta hãy ngồi xuống để lắng nghe con nhiều hơn. Làm cách nào để có thể lắng nghe được con của mình? Thứ nhất, chúng ta hãy cùng quan sát và tập trung vào con khi mà chúng ta nói chuyện với con. Không nhất thiết là chúng ta sẽ chỉ nói với con thôi, đúng không ạ? Tất cả mọi người, đối với tất cả mọi người, khi mà chúng ta nói chuyện cùng thì tất nhiên chúng ta phải tập trung vào người nói và người lắng nghe, đúng không ạ? Khi mà cả hai cùng tập trung vào với nhau thì chúng ta sẽ tiếp nhận được cái lượng thông tin đấy tốt nhất. Vì vậy nên là khi mà chúng ta nói chuyện với con thì cũng nên tập trung vào con của mình. Và khi mà tập trung vào con thì chúng ta sẽ nhìn rõ được thái độ biểu hiện trên khuôn mặt của con, cũng như là lý do tại sao. Ví dụ như bạn ấy đang rất là tức giận, hay là bạn ấy đang ngỗ nghịch lại với mình, thì mình sẽ quan sát được khi mình nói chuyện với con, tập trung để nói chuyện với con một cách hiệu quả nhất. Và điều thứ hai đó là cố gắng lắng nghe con nhiều hơn. Thay vì khi mà mình tức giận với con, mình áp đặt những ý của mình lên trên đời sống của con, thì chúng ta sẽ lắng nghe con. Hãy dùng những câu hỏi và những cái câu như là mình rất là đồng cảm với con, chứ không phải là những câu tại sao con lại làm như thế này, tại sao con lại làm như thế kia, con có biết là bố mẹ rất buồn vì điều đấy không, thì chắc chắn là con sẽ bị tổn thương và con nghĩ là lỗi của mình rất là lớn. Vì vậy nên là có thể bạn ý sẽ suy nghĩ tiêu cực về bản thân. Nhưng nếu mà bố mẹ dùng những từ đồng cảm và những cái câu nói để giúp khích lệ con, ví dụ như là con của bạn đang rất là buồn và bạn ấy không muốn làm một gì, không muốn làm một điều gì cả. Thế thì khi mà chúng ta nhìn thấy con như thế, đa số các ông bố bà mẹ đều nghĩ là hôm nay nó lười thật đấy, nó không làm cái gì cả. Vì vậy nên là quát con và bắt con phải làm cái này làm cái kia. Tại sao cứ ngồi đấy không làm cái gì kia, sao mặt ỉu xìu thế, hôm nay làm sao à? Nếu mà hỏi con như thế thì chắc chắn con sẽ rất là buồn và không thể nào chúng ta có thể đi đến trái tim của bạn ấy được. Và chúng ta phải làm sao ạ? Hình như là hôm nay trông con có vẻ buồn đấy, có chuyện gì thế? Tôi dám chắc là không phải ai cũng bố mẹ nào cũng hỏi con mình như thế. Vậy nên là khi mà con của bạn lắng nghe được những lời nói như vậy thì con sẽ cảm giác là bố mẹ đang đồng cảm với mình. Vì vậy nên sẽ trả lời bố mẹ dần dần sẽ dễ mở lòng hơn. Như cách mà mình đã tiếp cận bạn học sinh của mình hỏi là hôm nay em có chuyện gì buồn thế, có vấn đề gì à, em có thể chia sẻ cho chị được không? Rất có thể là mình sẽ mất thời gian hơn, nhưng chúng ta phải kiên nhẫn khi mình xử lý những tình huống như thế này. Và rồi bạn ấy kể cho mình nghe về lý do tại sao bạn ấy như thế, và mình sẽ biết được lý do rồi thì mình sẽ biết cách giải quyết, đúng không ạ? Còn một điều bonus nữa mà mình muốn dành đến, gửi gắm cho các ông bố bà mẹ. Mình biết là tất cả mọi người đều mong muốn con của mình mai kia sẽ làm những người thật lớn, vĩ đại ở trong cuộc đời này. Ví dụ như là làm bác sĩ, làm công an, làm rất nhiều nghề nghiệp đáng mơ ước, và cũng như là có một mức lương cao, đúng không ạ? Nhưng mà mỗi đứa trẻ đều có một trí thông minh khác nhau. Khi mà mình học về sư phạm, mình mở mang ra được một điều là không phải ai cũng thông minh về toán học, không phải ai cũng có một trí thông minh về cái này cái kia, mà là có rất nhiều loại trí thông minh. Và nếu như là con bạn không biết cách làm toán giỏi, hay là điểm toán của bạn ấy thấp, thì không phải có nghĩa là bạn ấy dốt đâu ạ. Không phải bạn ấy không thông minh, mà có thể là bạn ấy chơi đàn rất là hay, bạn ấy viết văn rất là tốt. Mình có nhớ một cái ví dụ rất là điển hình, như là bây giờ hãy cùng tưởng tượng là chúng ta mở một cuộc thi, trong đó có 5 con vật,
đó là con cá, con khỉ, con voi, con sư tử và con kiến. Và 5 con này cùng thi cuộc thi và leo trèo. Thế thì con nào sẽ chiến thắng ạ? Chắc chắn là leo trèo thì con khỉ sẽ chiến thắng, đúng không ạ? Nhưng nếu mà chúng ta áp đặt cái cuộc thi đó, những cái tiêu chuẩn của cuộc thi đó, đứa nào chạy nhanh nhất thì sẽ chiến thắng, thì con cá vô hình chung nó sẽ nghĩ nó là một đứa vô dụng, bởi vì con cá bơi rất là tốt mà. Vì vậy nên là có nhiều đứa trẻ đừng vội áp đặt những cái tiêu chuẩn của người khác lên chúng. Ví dụ như bạn ấy rất là giỏi môn toán thì bố mẹ đừng áp đặt là bạn ấy phải giỏi môn khác như là tiếng Anh hay là nhạc, bởi vì là chưa hẳn là các bạn ấy sẽ giỏi toàn diện thì mình không nói, nhưng mà đừng ép con mình phải theo tiêu chuẩn số đông, bởi vì bạn ấy có thể hoàn toàn đi theo con đường riêng của bạn ấy. Có một câu chuyện vui như thế này thôi. Mình có một người bạn học sinh học lớp 4, bạn ấy rất là thông minh, và khi mà mình dạy cho bạn ấy, mình dạy tiếng Anh cho bạn ấy thì có một chữ nó có nghĩa là lấp lánh ở trong tiếng Anh. Như thế thì mình cũng còn nói là chị thích những cái thứ lấp lánh lắm, và đa số đây lấp lánh như này. Khi mà những cái đồ lấp lánh đó thì mình nhìn thấy nó rất là đẹp, đúng không ạ? Và đa số những cái đồ lấp lánh đấy nó cũng sẽ rất là có giá trị, ví dụ như vàng, bạc này, những đồ trang sức lấp lánh thì rất là có giá trị, và chị rất là thích những cái đồ đó. Đa số là khi mình sở hữu những đồ như thế thì mình sẽ rất là quý trọng và trân trọng nó, đúng không ạ? Thì bạn ấy nói với mình một câu mà mình thấy sững người luôn ạ. Bạn ấy nói là vậy thì chị cũng phải quý trọng bản thân chị nhé, bởi chị sẽ tỏa sáng và lấp lánh như vậy, còn đẹp hơn thế nữa. Và mình cảm nhận ra là điều là đúng rồi, nhiều khi mình suy nghĩ bản thân sẽ không thể bằng người này người kia, theo một cách khác nhau. Người ta cũng nói là bị áp lực bởi những người đồng trang lứa, và vô hình chung bố mẹ cũng sẽ áp đặt như thế đối với con của mình. Nhiều khi nhìn con nhà người ta như thế này như thế kia, nên con mình mà nhìn là chán rồi. Vậy thì không được, con của chúng ta cũng sẽ tỏa sáng theo cách riêng của chúng. Hãy quý trọng những cái tài năng mà các bạn ấy có. Ví dụ như là bố mẹ hãy tập trung khi mà con đang làm một cái gì đó, cách xử lý của bạn ấy với từng tình huống như thế nào, xem bạn ấy nhanh nhạy ở một điểm gì đó để có thể xác định được bạn ấy có trí thông minh gì đó. Ở trong vlog tiếp theo thì mình sẽ chia sẻ về các loại trí thông minh, và để cho bố mẹ có thể nhận biết được là các bạn ấy đang sở hữu trí thông minh gì. Mình tin là bố mẹ thì chắc chắn sẽ hiểu con cái của mình nhất. Vì vậy nên là câu chuyện của mình ngày hôm nay có thể giúp một phần nào bố mẹ hiểu con của mình hơn, lắng nghe con của mình và không bị bất lực bởi những gì mà con của bạn ngỗ nghịch, hay là bất lực là không biết con mình phải như thế nào, bó tay trước con của mình. Mong là đây sẽ là câu trả lời cho những câu hỏi thắc mắc từ bấy lâu nay của quý vị. Cảm ơn vì đã lắng nghe. Mọi người và tạm biệt. Hẹn mọi người vào vlog tiếp theo của mình. Goodbye.